giờ không bằng hạnh phúc đợi chờ ngày hôm nay. Thì ngay lúc này mời tất cả quý vị trong khoảnh khắc hạnh phúc như thế này sẽ dành cho một tràng vỗ tay ưu ái nhất để dành cho cặp đôi Quyên Hương đẹp nhất, hạnh phúc nhất. Xin chào kính mời chú rể Nhật Thanh và cô dâu Trúc Đào sẽ cùng nắm tay nhau để tiến về xác liền trong ngày cưới hạnh phúc. Đó trong ngày cưới hôm nay, trong sự ra mắt của cô dâu Trúc Đào, chú rể Nhật Thanh, bên cạnh đó Quỳnh Như cùng xin trân trọng kính mời và giới thiệu ông Bùi Phước Thiện, thân phụ của cô dâu Bùi Thanh Trúc Đào, cũng sẽ bước lên sân lễ để ra mắt quý quan khách đã dành thời gian quý báu dành cho gia đình một ngày hạnh phúc như thế này. Chúng tôi xin trân trọng kính mời tất cả quý vị cùng dành một tràng tay để chào đón chủ hôn họ nhà gái của chúng tôi, thân phụ của cô dâu ông Bùi Phước Thiện. Vâng, kính thưa quý vị thân mến, sự hiện diện của toàn thể quý vị là niềm vui, niềm vinh dự cho gia đình chủ hôn và niềm hạnh phúc của đôi bạn trẻ Trúc Đào và Nhật Thanh. Và trong niềm vui phấn khởi như thế này, chúng tôi xin ra mắt với toàn thể quý vị khách quý, gửi đến quý vị lời kính chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân thành, lời chào mừng thân ái và trân trọng nhất. Duyên đôi lứa, pháo đỏ rượu hồng kết Quyên Hương, pháo đỏ đang rực cháy để chào mừng sự hiện của quý vị và cũng như là chúc mừng ngày hạnh phúc hôm nay. Và sau đây những giọt rượu hồng sẽ tô điểm thiêu sắc màu cho áo cưới của ngày lễ phu vi của cô dâu Trúc Đào và chú rể Nhật Thanh. Trong ngày vui hạnh phúc hôm nay, vì xin phép với gia đình chủ hôn, chú rể Nhật Thanh và cô dâu Trúc Đào sẽ cùng nắm tay nhau để tiến nhẹ về tháp rượu cưới, để cùng nhau tròn tay khai rượu và rót những giọt rượu trong banh của ngày cưới hạnh phúc hôm nay. Lứa tuổi đẹp nhất của đời người đó chính là thời tuổi trẻ, cái thời thanh xuân, cái thời mà trái tim rạo rực nhất. Khi trái tim yêu nhau thì muốn ngọt rượu cùng nhau, và dường như lời trái tim lên tiếng nói rằng chúng mình cần có nhau đến bến bờ hạnh phúc. Màu đỏ thắm của những giọt rượu trong banh cũng khí như những giọt nước vào mặt ngọt sẽ phun tưới và tô điểm cho tình yêu của đôi bạn hạnh phúc ngày hôm nay và đến mãi mãi về mai sau. Một khoảnh khắc như thế này, dường như bên tai lời thì thầm khẽ khẽ, dường như chú rể đã nói với cô dâu rằng em như một chén rượu nồng, anh chỉ nhấp miệng mà lòng đã say. Nếu em là chén rượu cay thì anh xin uống để say suốt đời.
rượu đi về công cha nghĩa mẹ. Nước biển mênh mông không đâu bày tình mẹ, mây trời lồng lộng không phủ kín công cha. Tần tạo sống hơn mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả tấm thân gầy cha che chở đời con. Niềm vui hạnh phúc hôm nay, người làm cha làm mẹ sẽ là những người tự hào nhất khi nhìn thấy con mình được nhân gia thành thất. Thì những ly rượu hiếu rượu thảo của cô dâu và chú rể sẽ dành tặng đến người thân của mình, cũng như những ly rượu biết ơn. Và sau khi dâng rượu thì Bình Như mời tất cả quý quan khách cùng với cô dâu chúc đào chú rể Nhật Thanh nâng ly trong ngày vui hạnh phúc hôm nay cho chúng tôi thấy những ly rượu mừng rượu quý của tất cả quý vị ạ. Và chủ hôn cùng với dâu và rể mời quý quan khách nha. 1, 2, 3. Vô khắp phần cơm ta chúc mừng cô dâu mới, vô khắp phần cơm ta chúc mừng cô rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Ta vô ca ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô ca ly chúc mừng cho đàn. Và một lần nữa Bình Như cũng xin thay mặt cho gia đình chủ hôn cảm ơn sự hiện diện của quý vị hôm nay và chúc cho quý vị dùng tiệc vui vẻ ngon miệng, và khi ra về thì chúc cho quý vị luôn gặp nhiều niềm vui và thành công trong cuộc sống. Bình Như mời đại diện chủ hôn sẽ trở về bằng tiền vinh dự để quý vị cảm ơn năng lên tiền sức khỏe của quý vị hôm nay. Bây giờ chú để năng lực cho mời tại sân lễ ạ. Rượu môi ta uống đi nào, cho môi em đỏ cho lòng anh say. Và những dòng rượu ngày hôm nay sẽ tô điểm cho sắc màu của ngày cưới hạnh phúc. Và sau đây xin mời chú rể và cô dâu sẽ cùng tiến đến nghi thức cắt bánh cưới. Từ từ chị Phượng ơi, đừng có nôn, từ từ thôi. Rồi bây giờ tay của chú rể sẽ tròn eo cô dâu và cùng với cô dâu tròn tay cắt bánh cưới của ngày hạnh phúc. Một người đỡ, một người nâng. Cắt bánh từ trên xuống đi ạ. Kính thưa quý vị, sinh ra trong cuộc sống này mỗi chúng ta không phải là một, và cũng không phải 1 cộng 1 là 2, mà mỗi người chúng ta được sinh ra và hiện diện ở thế giới này, mỗi người chỉ là một nửa đi tìm một nửa, và gặp nhau rồi sẽ là một đôi trai tài gái sắc, một đôi xứng nữa. Và ngày hôm nay minh chứng của tất cả chúng tôi gửi đến quý vị, đây là một đôi trai tài gái sắc đẹp nhất, hạnh phúc nhất, đó chính là Nhật Thanh và Trúc Đào. Kể từ ngày hôm nay, đôi trái tim họ quyện vào nhau, cả hai là một. Và chúng tôi luôn mong cho tình yêu đôi bạn như cho vật đổi sao dời, tình chàng ý thiết trọn đời bên nhau. Và đôi vật trẻ đang trao cho nhau mùi vị yêu thương ngọt ngào từ chiếc bánh cưới. Mong rằng tình yêu của đôi bạn lúc nào cũng ngọt ngào như mùi vị của bánh kem, và nồng nàn chan chứa như mùi vị của những giọt rượu trong bánh. Xin mời cô dâu chú rể nắng lại sân khấu và đứng giữa trung tâm ạ. Quý vị thân mến, thì ngay lúc này Bình Như mời tất cả quý vị cùng hướng mắt về sân lễ của chúng tôi để chiêm ngưỡng dung nhan của cặp đôi đẹp nhất, hạnh phúc nhất, cặp đôi trai tài gái sắc mà không ai sánh bằng. Và ngay lúc này đây thì chúng tôi dành 2 yêu cầu cho chú rể. Một, từ từ chị ơi, từ từ, đừng có nôn. Bình Như sẽ dành 2 yêu cầu cho chú rể. Yêu cầu đầu tiên, chú rể sẽ lựa chọn là bế cô dâu từ sân khấu xuống cổng hoa, từ cổng hoa lên lại sân khấu. Và điều thứ hai, chú rể sẽ hôn cô dâu một nụ hôn vào đôi môi, một nụ hôn thật sâu, thật lâu, thật say đắm,
Thì không biết chú rể lựa chọn điều kiện nào, điều kiện 1 hay 2 ạ? Quyết định là tôi lại suy nghĩ một xíu mới được chứ. Bây giờ chúng tôi cho chú rể suy nghĩ trong thời gian 3 giây nha. 1, 2, 3. Số 2 đi. Số 2 đi, làm liền đi ạ. Rồi cái vị có đồng ý không ạ? Đồng ý điều kiện số 2 rồi thì vỗ tay cho chú rể được không ạ? Rồi bây giờ sao vậy? Từ từ chú rể cô dâu làm gì thế? Trời ơi chú Sáu ơi, em đừng có nôn, ông ngồi xuống đi. Trời đất ơi, ông thấy tụi trẻ chuẩn bị hôn nhau, ông mừng ông nôn kìa. Rồi bây giờ hai bạn sẽ quay sang về nhau nha. Hai tay của chú rể chuẩn bị sẵn sàng vào vị trí nơi mềm nhất của cô dâu. Chị Phượng đúng rồi đó, chú rể hai tay ôm eo cô dâu. Làm như chú rể nôn lắm rồi. Từ từ chú rể ơi. Chú rể nói là trong lòng đang nghĩ gì nè? Thương em thì đã lâu rồi, muốn hôn một cái mà lòng còn đắn đo. Bữa nay nên vợ thành chồng. Trời ơi, anh muốn hôn cho đã để thỏa lòng anh nước mong. Từ từ nha. Rồi tay của cô dâu sẽ đặt vào nơi đối lập nha. Từ từ. Bây giờ tay của cô dâu tay phải sẽ đặt lên nơi cứng nhất của chú rể ạ. Rồi đúng rồi ạ. Bó hoa sẽ để ra đây nè, hướng để chụp tấm hình đẹp đẹp nha. Rồi chuẩn bị nha. Khi Quỳnh Như đếm từ 1 đến 3 nụ hôn sẽ bắt đầu, và khi nào đếm đến 9 thì nụ hôn khép lại nha. Chú rể cô dâu chuẩn bị nha. 1. Chuẩn bị chưa quý vị ơi? Đếm cùng Quỳnh Như nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vô hôn nữa. Nào quá có được nghỉ. Hôn nữa. Một nữa. Tiếp lên luôn. Cô dâu tắm không được quý vị. Quá dư. Một trắng ơi dành cho nụ hôn của chú Đầu chị Ngân Tình quá. Xin ơn rất nhiều. Với nụ hôn của chú Đầu và Nhật Thanh được đặt khép lại nghi thức lễ ra mắt quý quan khách ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị cũng đã đồng hành cùng với chương trình của chúng tôi để chúc mừng ngày cưới hạnh phúc. Và xin mời chú rể Nhật Thanh nắm tay của dâu chú Đầu trở về đẹp để tiếp tục